Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn món bánh cuốn ngọt với cách làm sao cho vỏ bánh vừa dai dai giòn giòn, phần nhân thì bùi bùi béo béo, hòa quyện cùng với nước cốt dưa, mè rang vàng sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn một hương vị rất là đặc biệt, ăn hoài mà không ngán. Nếu thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để chuẩn bị phần nhân, Hana sử dụng 100g đậu xanh cà. Sau khi vo thật sạch, thêm nước ấm vào, mình ngâm khoảng 2 tiếng cho đậu xanh nở. Sau khi đậu xanh nở, đem vo lại một lần nữa cho sạch. Sau đó cho vào nồi, thêm vào 80g nước cốt dưa, 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh đường cát và chế vào 250ml nước, sao cho phần nước ngập đậu và khuấy đều lên. Bắt lên bếp và nấu cho tới khi đậu xanh sôi. Thông thường với món bánh này, Hana thấy người ta hay sử dụng đậu xanh sau khi hấp trộn với dưa và đem làm nhân. Nhưng Hana ăn cảm thấy như vậy hay bị ngán, nên mình thêm một ít nước cốt dưa, một ít muối, một ít đường. Mình nấu như vậy, phần nhân ăn rất là đậm đà và không hề bị ngán. Sau khi đậu xanh sôi thì mình sẽ dỡ nắp ra, hạ lửa nhỏ, nấu cho tới khi cạn hết nước. Nếu có bọt, cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt bọt nha. Khi đậu xanh đã cạn nước và mềm thì mình sẽ cho vào 70g dưa nạo và trộn đều lên, nấu cho tới khi hỗn hợp hoàn toàn đặc lại. Vì Hana thấy nếu mà mình trộn dưa sống vào thì phần nhân này không giữ được lâu và hay bị thiêu, nên mình sẽ nấu cho kỹ. Trong lúc nấu, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ đảo đều lên, kẻo bị khét ở đấy. Sau khi hỗn hợp dừa và đậu xanh đã hoàn toàn đặc lại thì mình sẽ tắt bếp và để cho đậu thật nguội trước khi làm nhân. Phần nhân này cô bác, anh chị và các bạn đừng nấu khô quá, vì một chút nhân nguội sẽ cứng hơn, nên mình nấu đậu hơi mềm mềm một xíu. Xong phần nhân, mình sẽ đi chuẩn bị phần vỏ. Vỏ hôm nay Hana làm 2 màu, một màu xanh của lá dứa và một màu vàng của đường thốt nốt. Để lớp vỏ có độ dai dai giòn giòn, Hana sử dụng tinh bột đậu xanh. Với bột màu xanh thì mình sẽ dùng 80g tinh bột đậu xanh, 70g bột năng và 40g bột gạo. Mình sẽ rây đều hỗn hợp này lên. Phần nước lá dứa thì Hana sử dụng 200g nước lá dứa. Nước lá dứa này cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần. Mình cho vào từ từ, khuấy cho tới khi hỗn hợp sành sệt. Sau đó thêm vào 1 muỗng canh dầu ăn và khuấy đều lên cho hỗn hợp dầu và bột thật là hòa quyện. Mình làm như vậy thì phần bánh sẽ mềm và ăn ngon hơn. Sau khi trộn dầu xong thì mình mới cho hết phần nước lá dứa vào, khuấy đều và để qua một bên. Tiếp theo, mình sẽ đi nấu phần nước đường. Hana sử dụng 260ml nước, thêm vào 60g đường cát và một xíu muối. Khuấy đều lên, nấu cho tới khi nước sôi và đường tan hoàn toàn thì tắt bếp. Cho hết phần nước đường đang còn nóng này vào tô bột, khuấy đều lên và lọc qua rây cho hỗn hợp bột được mịn.
Xong phần bột màu xanh, mình sẽ đi làm phần bột màu vàng. Hana sử dụng 40g tinh bột đậu xanh, 35g bột năng và 20g bột gạo. Mình cũng rây đều. Phần nước thì Hana sử dụng 110ml nước. Mình cũng cho từ từ vào hỗn hợp bột khuấy đều. Và sau đó thêm vào 1/2 muỗng canh dầu ăn. Tiếp tục khuấy đều lên và cho hết phần nước còn lại. Công thức này Hana sẽ sử dụng 2 phần bột màu xanh và 1 phần bột màu vàng. Cô bác, anh chị và các bạn tùy theo khẩu vị nhà mình thích ăn màu nào nhiều thì mình làm màu đó nha. Hana chỉ đưa ra công thức để tham khảo. Để nấu nước đường, mình sẽ lấy 120ml nước. Đường thì Hana sử dụng 40g đường dừa hoặc đường thốt nốt, một xíu muối. Khuấy đều lên, mình cũng nấu cho nước sôi và đường tan hoàn toàn. Hana sử dụng đường dừa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng đường thốt nốt, màu sắc sẽ nhạt hơn một tí. Cũng giống như bột màu xanh, mình cũng cho phần nước đường đang còn nóng vào bột khuấy đều và lọc qua rây. Để hấp bánh, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại dĩa hoặc khuôn nào mà mình có. Khuôn của Hana có cạnh là 15cm và 22cm. Mình sẽ quét một lớp dầu cho khuôn chống dính. Sau đó dùng khăn giấy để lau bớt phần dầu thừa. Trong khi trộn bột, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi, mình sẽ cho khuôn vào làm nóng khoảng 1 phút. Trước khi cho bột vào khuôn, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều bột lên. Với khuôn có kích thước giống như của Hana thì mình chỉ cần cho khoảng 50g bột là được. Mình đừng cho mỏng quá hoặc dày quá, ăn không ngon. Sau khi cho bột vào khuôn, cô bác, anh chị và các bạn nhớ lắc đều khuôn cho bột được dàn đều ra. Đậy nắp lại, hấp ở lửa lớn khoảng 2 phút hoặc cho tới khi bột trong hoàn toàn. Sau 2 phút, mình sẽ lấy khuôn ra, tiếp tục cho khuôn khác lên làm nóng. Và làm tương tự như vậy với bột màu vàng. Cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần chống dính khuôn một lần. Những lần sau mình không cần phải quét dầu nữa. Phần bánh sau khi hấp xong, mình sẽ cho vào một thau nước để cho khuôn nguội bớt, mình mới lấy bánh ra. Với cách làm này, vỏ bánh vừa dai dai giòn giòn, ăn rất là ngon. Phần nhân thì Hana sử dụng khoảng 1 muỗng canh. Cô bác, anh chị và các bạn nếu thích ăn nhiều, mình có thể tăng lên hoặc là giảm bớt, tùy theo khẩu vị gia đình của mình nha. Nếu có thời gian rảnh, cô bác, anh chị và các bạn thử cách làm của Hana xem có ngon hay là khác biệt gì không với cách làm truyền thống. Vỏ bánh thì dai dai giòn giòn, ăn rất là ngon. Phần nhân thì đậm đà, bùi bùi, béo béo của nước cốt dưa, ăn kèm với mè rang sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn một hương vị rất là khác biệt so với cách làm truyền thống. Sự kết hợp của hai màu xanh lá dứa và màu vàng của đường dừa làm cho món bánh này thêm phần đặc sắc và ngon miệng. Hana thích ăn những món gì có vị hơi đậm đà một xíu, không thích ăn lạc. Hy vọng với cách làm này sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn thêm một cách mới để làm món bánh cuốn ngọt cho gia đình và người thân của mình. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Phần nước cốt dừa ăn kèm, mè rang
Hana có chia sẻ công thức phía dưới. Cô bác, anh chị và các bạn có thể tham khảo cách làm trong món bánh tằm xe tay. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem và ủng hộ. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống.